Ca mắc mới COVID-19 tăng mạnh, 16.809 F0 tại 61 tỉnh thành. Ngày 7 tháng 2, Bộ Y tế cho biết tăng 2.704 ca COVID-19 so với ngày hôm qua, nâng tổng số 16.809 F0 mới tại 61 tỉnh thành, với hơn 11.000 ca cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước với gần 3.000 F0. Tính từ 16 giờ ngày 6 tháng 2 đến 16 giờ ngày 7 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.815 ca nhiễm mới, trong đó 6 ca nhập cảnh và 16.809 ca ghi nhận trong nước, tăng 2.704 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh thành phố, có 11.147 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 2.988 ca bệnh trong ngày, tiếp đó là Nghệ An, 1.247, Đà Nẵng, 935, Hải Dương, 845, Thanh Hóa, 789, Vĩnh Phúc, 725, Phú Thọ, 662, Hải Phòng, 633, Nam Định, 596, Hòa Bình, 585, Bắc Ninh, 510, Quảng Nam, 461, Thái Nguyên, 396, Thái Bình, 387, Bình Định, 313, Ninh Bình, 293, Bắc Giang, 289, Điện Biên, 241, Lâm Đồng, 233, Bình Phước, 230, Quảng Bình, 217, Gia Lai, 215, Hưng Yên, 208, Thừa Thiên Huế, 199, Quảng Ninh, 196, Lạng Sơn, 179, Hà Nam, 168, Cà Mau, 146, Quảng Trị, 135, Quảng Ngãi, 134, Lào Cai, 128, Sơn La, 125, Yên Bái, 115, Khánh Hòa, 110, Hà Giang, 105, Hà Tĩnh, 104, Bà Rịa, Vũng Tàu, 95, Đà Nông, 91, Thành phố Hồ Chí Minh, 76, Cao Bằng, 68, Tuyên Quang, 64, Bình Thuận, 62, Bắc Cạn, 58, Bạc Liêu, 48, Kiên Giang, 48, Kon Tum, 45, Bến Tre, 43, Vĩnh Long, 42, Phú Yên, 38, Trà Vinh, 30, Lai Châu, 30, An Giang, 29, Đồng Tháp, 24, Tây Ninh, 19, Bình Dương, 14, Cần Thơ, 10, Đồng Nai, 8, Hậu Giang, 8, Tiền Giang, 6, Ninh Thuận, 6, Long An, 5. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 11.853 ca ngày. Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 192 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh, 92, Quảng Nam, 27, Quảng Ninh, 20, Hà Nội, 14, Khánh Hòa, 11, Đà Nẵng, 8, Hưng Yên, 6, Kiên Giang, 4, Thanh Hóa, 2, Hải Dương, 2, Hải Phòng, 1, Long An, 1, Bà Rịa, Vũng Tàu, 1, Bình Dương, 1, Lâm Đồng, 1, Ninh Bình, 1. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.358.786 ca nhiễm, đứng thứ 34 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 23.889 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.351.676 ca. Trong đó có 2.119.563 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 514.533, Bình Dương 292.981, Hà Nội 150.996, Đồng Nai 99.960, Tây Ninh 88.539. Về tình hình điều trị, trong ngày có 9.665 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.122.380 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2.194 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 1.468 ca, thở oxy dòng cao HFNC 341 ca, thở máy không xâm lấn 48 ca, thở máy xâm lấn 324 ca, ECMO 13 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 6 tháng 2 đến 17 giờ 30 phút ngày 7 tháng 2 ghi nhận 100 ca tử vong tại Hà Nội 19, Bà Rịa, Vũng Tàu 9, Thừa Thiên Huế 8, Kiên Giang 5, Bắc Ninh 4, Đà Nẵng 4, Hải Phòng 4, Trà Vinh 4, Vĩnh Long 4, Bạc Liêu 3, Bình Định 3, Bình Thuận 3, Cần Thơ 3, Lâm Đồng 3, Lào Cai 3, Bến Tre 2, Bình Dương 2, Đồng Nai 2, Tây Ninh 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, An Giang 1, Đà Lạt 1, Đồng Tháp 1, Hậu Giang 1, Lạng Sơn
1, Long An 1, Nghệ An 1, Quảng Ngãi 1, Sóc Trăng 1, Thái Nguyên 1, Thanh Hóa 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 92 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.424 ca, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, tổng số ca tử vong xếp tại Việt Nam thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 129 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 6 tháng 2 có 203.969 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 182.426.454 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 79.111.740 liều, tiêm mũi 2 là 74.293.565 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 29.021.149 liều. Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ nhiễm COVID-19 tại cộng đồng. Các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch không để lây lan, bùng phát rộng. Đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong cách ly, khu phong tỏa.